Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Có lẽ bất kỳ bậc cha mẹ nào cũng mong muốn con em mình được tiếp xúc và học tập trong môi trường đào tạo bài bản, thậm chí là cả chương trình học của nước ngoài. Nếu phần đông các bậc cha mẹ có thu nhập thấp sẽ lựa chọn cho con em mình những ngôi trường công lập bình dân, thì đối với những gia đình rủng rỉnh tiền trong tài khoản, thì bên cạnh các trường công lập chất lượng thì các trường quốc tế cũng là một trong những lựa chọn hàng đầu. Khi theo học tại đây, học sinh sẽ đóng số tiền học phí cực lớn, có thể lên đến hàng trăm triệu trên năm. Nhưng dân gian có câu, tiền nào của nấy. Trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng khám phá xem những trường trung học phổ thông có học phí đắt đỏ bậc nhất Việt Nam là những trường nào, nhắm con em của bạn có thể theo học không nhé. 10 trường cấp 3 có học phí đắt đỏ nhất Việt Nam chỉ dành cho con em tỷ phú. 10. Trung học phổ thông Vinschool. Mặc dù có tuổi đời không lâu, nhưng Vinschool đã từng bước khẳng định được vị thế tiên phong trong đổi mới chương trình và vươn lên thành hệ thống giáo dục mang đẳng cấp quốc tế tại Việt Nam nhờ sự đầu tư đặc biệt từ phía tập đoàn Vingroup. Từ cơ sở hạ tầng, chương trình môn học cho đến đội ngũ giáo viên đều được chú trọng phát triển theo mục tiêu đã đề ra. Chính vì vậy, học phí Vinschool cũng nằm trong số những đắn đo của nhiều bậc cha mẹ. Hệ đào tạo tại Vinschool được chia làm hai hệ là hệ chuẩn Vinschool và hệ nâng cao. Các học sinh theo học hệ chuẩn Vinschool sẽ được học các môn học theo chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các môn học sử dụng chương trình quốc tế và môn tiếng Anh ESL theo chương trình Cambridge. Còn học sinh ở hệ nâng cao sẽ được học 5 môn toàn bộ bằng tiếng Anh theo chương trình Cambridge bởi giáo viên bản ngữ và các môn học của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Các bạn đoán xem học phí của nó sẽ là bao nhiêu? Chi phí một năm đối với học sinh thuộc hệ chuẩn Vinschool là 48 triệu và với hệ nâng cao là 69 triệu trên năm. Như vậy, tổng học phí 3 năm sẽ tương đương là 144 triệu đối với hệ chuẩn Vinschool và 207 triệu đối với hệ nâng cao. Với con số này, có lẽ nhiều bậc cha mẹ sẽ gồng gánh được. Còn bạn thì sao? 9. Trung học phổ thông MIC Vạn Phúc. Nằm ở khu dân cư Vạn Phúc, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Trung học phổ thông MIC Vạn Phúc là ngôi trường tiếp theo kể đến trong danh sách này. Dù mới được ra mắt vào năm 2019, nhưng học phí của ngôi trường này lại chẳng hề kém cạnh với các trường khác. Học phí cho một học kỳ ở MIC là 143 đến 167 triệu trên kỳ và cho một năm học là từ 260 đến 304 triệu đồng trên năm. Tổng học phí cho 3 năm học sẽ ngốn của bạn khoảng từ 700 đến 900 triệu đồng. Tuy nhiên, tỷ lệ thuận với mức giá trác của học phí này là chất lượng đào tạo của trường nằm ở mức cao so với mặt bằng chung. Bởi chương trình đào tạo ở Trung học phổ thông MIC Vạn Phúc được xây dựng dựa trên nền tảng chương trình mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết hợp với phương pháp giảng dạy tân tiến của nước ngoài, được nhà trường MIC sử dụng xuyên suốt chương trình. Thêm vào đó, học sinh còn được học chương trình tiếng Anh Cambridge, tăng cường bởi giáo viên bản ngữ và tất nhiên khi học ở đây, con em của bạn sẽ có điều kiện phát triển tốt hơn. Đó là lý do vì sao không ít các bậc phụ huynh cố gắng cày cuốc để con em mình được học ở những trường điểm dù mức học phí có đắt đến đâu. 8. Trung học phổ thông song ngữ quốc tế Horizon Hà Nội. Bạn nào ở Hà Nội chắc không lạ gì với ngôi trường này và tất nhiên nó cũng là giấc mơ của không ít các bạn đã và đang là học sinh. Thế nhưng cánh cổng của trường HIPS, HN không phải ai cũng có thể đặt chân bước vào. Trường Trung học phổ thông song ngữ quốc tế Horizon Hà Nội là một trong số những trường dạy song ngữ và quốc tế nổi tiếng ở Việt Nam. Ngoài ra, trường cũng có hai cơ sở là Trung học phổ thông song ngữ quốc tế Horizon Hồ Chí Minh. Học ở HIPS, con em của bạn sẽ được cung cấp cả hai chương trình song ngữ dựa trên các yêu cầu của Bộ Giáo dục và chương trình Cambridge International Examination của Anh Quốc, với cơ sở vật chất hiện đại, được thiết kế theo triết lý và kỳ vọng của trường cả về chương trình giảng dạy quốc tế và trong nước. Cùng với đó là các phòng học rộng rãi, đạt chuẩn quốc tế và các sân chơi lớn cho hoạt động vui chơi, giải trí của học sinh giữa các giờ học. Với chất lượng học tập cao cấp như vậy, bạn sẽ phải bỏ ra khoảng 268 triệu đồng cho một năm học của chương trình song ngữ và ở chương trình quốc tế, mức học phí là 368 triệu trên năm. Nếu tính số tiền học cho cả 3 năm học là hơn 1 tỷ đồng. Đây có lẽ là cả gia tài của nhiều người ao ước, cũng chưa chắc có được phải không các bạn? 7. Phổ thông song ngữ liên cấp Wellspring. Đây là ngôi trường liên thông dành cho cả 3 cấp: tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông. Wellspring được công nhận là trường chuẩn Cambridge. Trường có lộ trình đào tạo rõ ràng dành cho học sinh. Sau khi học hết lớp 8 với chứng chỉ Cambridge Checkpoint, học sinh Wellspring đã có thể chuyển tiếp vào học trung học phổ thông quốc tế tại Wellspring hoặc các trường trung học phổ thông ở nước ngoài. Nhờ vào các chương trình đào tạo đa dạng, linh hoạt, học sinh tại đây cũng có thể lựa chọn chương trình trung học phổ thông song ngữ để lấy bằng tú tài tại Việt Nam, chương trình trung học phổ thông quốc tế Anh Quốc hoặc chương trình song bằng để lấy đồng thời bằng tú tài tại Việt Nam và Hoa Kỳ. Và với chất lượng đào tạo như thế, nên học phí của nó cũng thuộc dạng khủng, có thể làm không ít các bậc cha mẹ phải choáng váng khi biết học phí của các chương trình học là trung học phổ thông song ngữ lớp 10-11 là 189 triệu đồng trên năm, trung học phổ thông song ngữ lớp 12 197 triệu đồng trên năm.
Trung học phổ thông Song Bằng là 243 triệu đồng trên năm và Trung học phổ thông quốc tế Hoa Kỳ là 394 triệu đồng trên năm. Sáu, Trường Liên cấp Việt Úc Hà Nội. VAS Hà Nội cũng là trường trung học phổ thông có mức học phí chát hàng đầu tại Hà Nội. Tương tự như các trường quốc tế tại Hà Nội, VAS sở hữu cơ sở vật chất hiện đại cùng chương trình đào tạo theo chuẩn quốc tế. Theo đó, bên cạnh chương trình học và hệ thống đào tạo tiêu chuẩn của hệ thống giáo dục Việt Nam, trường còn đào tạo các chương trình quốc tế Cambridge. Cụ thể, tại cấp học trung học phổ thông, bạn sẽ được học theo chương trình IGCSE Cambridge và với chất lượng giáo dục chuẩn ngoại như thế, nên mức học phí khi theo học tại đây không phải ai cũng có thể chi trả nổi. Ngoài số tiền học phí là 305 đến 405 triệu đồng trên năm, các bạn còn phải đóng phí nhập học 10 triệu đồng và phí đăng ký 3 triệu. Tổng khoản tiền học sinh phải đóng trong cả 3 năm sẽ là hơn 1 tỷ đồng. 5. Trường phổ thông liên cấp TH School. Được mệnh danh là trường con nhà giàu, trường phổ thông liên cấp TH đào tạo tất cả các cấp học phổ thông từ mầm non, tiểu học đến trung học phổ thông. Đặc biệt, TH School còn nổi tiếng với khuôn viên trường cùng cơ sở vật chất hàng đầu. Ngoài ra, trường đào tạo nhiều chương trình quốc tế chuẩn Cambridge, hoàn toàn bằng tiếng Anh như chương trình IBC, IGCSE, A-Level. Song song cùng tiêu chuẩn đào tạo hàng đầu, TH School có mức học phí cũng hàng đầu không kém, khiến nhiều bậc cha mẹ phải đầu hàng vì khó có thể gánh nổi mức học phí từ 441 triệu đến 520 triệu đồng trên năm. Như vậy các bạn tính xem, tổng số tiền bạn phải chi cho 3 năm cấp 3 của con em mình từ 1,3 đến 1,5 tỷ đồng. 4. Trường quốc tế Bắc Mỹ, SNA. Trường Trung học phổ thông quốc tế Bắc Mỹ nằm ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh với mức học phí cao ngất ngưỡng. Nó còn được gọi là trường dành cho con nhà giàu như các trường mà chúng tôi vừa giới thiệu. Chương trình học ở đây tập trung vào việc đào tạo theo 3 chương trình của tú tài quốc tế, IBO, chương trình năm tiểu học, PYP, chương trình trung học, MYP và chương trình văn bằng, DP. Ngoài ra, học sinh ở đây cũng được tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa nhằm nâng cao các trải nghiệm cho học sinh. Đi cùng với những chương trình đào tạo hàng đầu, môi trường giáo dục thân thiện, tích cực, lấy học sinh làm trung tâm, cơ sở vật chất khang trang với đầy đủ trang thiết bị hiện đại, đó chính là nguyên nhân làm cho SNA có mức học phí thuộc hàng top ở Việt Nam khi dao động từ 518 đến 603 triệu đồng trên năm. Vậy sau 3 năm học tại đây, mỗi học sinh sẽ phải đóng mức học phí lên đến gần 2 tỷ đồng. 3. Trung học phổ thông quốc tế Canada, CIS. Được thành lập từ năm 2009, CIS là trường đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam cung cấp cho học sinh từ mẫu giáo đến lớp 12 chương trình học Ontario. Chương trình Ontario ở CIS được giảng dạy hoàn toàn bằng tiếng Anh bởi các giáo viên nước ngoài, được đào tạo theo tiêu chuẩn của Bộ Giáo dục Ontario. Đi kèm với chất lượng giáo dục hàng đầu thì học phí của ngôi trường này cũng thuộc hàng top và là giấc mơ xa xỉ của nhiều học sinh Việt Nam. Đừng choáng khi biết rằng số học phí mà bạn phải trả khi con em mình theo học tại trường này dao động từ 543 đến 639 triệu đồng trên năm. Như vậy khoản tiền mà bạn phải chi cho khối kiến thức mà con em mình tiếp thu trong 3 năm học ở trường là từ 1,5 đến gần 2 tỷ đồng. Hai, Trường Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là trường quốc tế đầu tiên tại Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 1993. Tại trường quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh, học sinh chủ yếu sẽ học bằng ngoại ngữ và được giảng dạy bởi giáo viên nước ngoài. Ngoài ra, chương trình giảng dạy tại đây đã được thiết kế để tạo nền tảng cho học sinh dễ dàng chuyển tiếp vào các trường đại học và cao đẳng trên thế giới. Vì vậy, không quá khó hiểu khi giá học phí của ngôi trường quốc tế này nằm ở mức ngất ngưỡng so với thu nhập bình quân của người Việt Nam. Ở quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh, học sinh từ lớp 6 đến lớp 10 sẽ được học chương trình tú tài quốc tế và chương trình văn bằng tú tài quốc tế cho lớp 11 và 12. Mỗi chương trình giảng dạy ở đây đều đảm bảo học sinh được học trong môi trường rộng và cân bằng. Học phí một năm của mỗi học sinh từ lớp 10 đến lớp 12 khoảng 600 đến 700 triệu đồng trên năm, bằng chi phí học cả đời của một học sinh hệ công lập phải không các bạn? Như vậy, sau 3 năm học, tổng học phí nơi đây lên đến hơn 2 tỷ đồng. Một, Trường Quốc tế Liên Hợp Quốc Hà Nội, UNIS Hà Nội. Đây là một trong số hiếm trường được thành lập bởi Liên Hiệp Quốc và Chính phủ Việt Nam. UNIS ưu tiên cho các học sinh có người thân làm việc tại Liên Hợp Quốc trong ngành ngoại giao và các gia đình người nước ngoài. Trường đào tạo nhiều chương trình theo tiêu chuẩn quốc tế bằng tú tài, IBMYP, DB. Có thể nói, UNIS Hà Nội là một trong những trường top đầu về chất lượng đào tạo chuẩn quốc tế. Đồng thời, UNIS cũng sở hữu khuôn viên và hệ thống cơ sở vật chất hiện đại hàng đầu, nằm top cả về chất lượng đào tạo, cơ sở vật chất và dịch vụ. UNIS cũng nằm trong top những trường có mức học phí đắt đỏ nhất cả nước, với mức học phí từ 29.000 đô la Mỹ đến 31.000 đô la Mỹ trên năm, tương đương từ 700 đến 744 triệu đồng. Vậy bạn tính xem, chi phí cho 3 năm học tại UNIS khoảng hơn 2 tỷ đồng.
Hy vọng video đã mang lại những thông tin thú vị cho các bạn về những ngôi trường trung học phổ thông đắt đỏ nhất Việt Nam. Nếu thích nội dung hôm nay, hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và nhớ đăng ký theo dõi kênh để được xem những video hấp dẫn nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!